Nay em nhận được một con máy của khách bị 6S Plus này, nó loạn cảm ứng. Nó dùng một lúc rồi nó bị loạn lên. Hôm nay em thay màn này, em thay màn cho các bác xem nhé. Bên em thay màn là thay màn zin luôn nhá, thay màn zin cho khách luôn nhá. Đầu tiên là tháo hai cái ốc đít này, hai ốc đít con máy nha. Đang đấy lấy con dao lam này. Đấy. Với bóng tay gạt ra. Con này nó đời cục của nó cũng dễ. Tắt màn, tắt nguồn đi nhé. Đây. Cho mọi người bóc. Máy này vẫn ok phết. Bây giờ tháo hai cái trước tiên là phải tháo hai cái chân pin, hai ốc ở chân pin ra đã. Đấy. Sau đó mình tháo cái sau đó tháo ở chỗ cổ cáp, tháo 5 ốc cổ cáp ra, tháo mình để vào cái vị trí này loa này để có nam châm nó dính vào, nó không bị rơi mất ốc. Để ra đây, mình tháo lấy móng tay gãy chân connector ra. Ok nhé. Bây giờ lại tháo từng cái chi tiết trên màn này để lấy lại một cái vân tay, hai cái loa, ba là cái bracket trên cái màn này. Đây, mình để gọn rồi nhé. Tháo đến loa này, loa và camera trước này. Loa mình để gọn vào này. Con máy này cũng đã thay màn rồi nên là bóc ra rất là dễ. Giờ tháo chắn màn nữa. Này nhiều con máy tháo cái lồng này nó hay bị tròn cái ốc này. Sử dụng lâu các cái con máy đời cổ này. Đây, mình lấy một cái màn mới nha, màn mới, màn zin bóc máy đấy. Cái này là màn zin bóc máy về mọi người nhé, uy tín luôn này, cáp rất là chắc chắn này. Đó, cáp rất chắc chắn, màn zin đấy. Bây giờ em sẽ, trước khi lắp vào là mình phải test qua cái màn xem có vấn đề gì không. Đây mình sẽ lắp vào mình test. Đấy. Lắp vào mình test qua, bật nguồn lên nhé. Đối cái dòng 6S Plus này trở lên ấy, không có cái phím home ấy, thì nó lúc mà khởi động lên nó hơi lâu. Nhưng mà đây là mình khởi động lên để mình test màn. Trước khi mình lắp hoàn chỉnh cho khách thì mình test cho nó kỹ, sau đó giao cho khách thì nó yên tâm được. Đây. Test này mọi người nhé. Ở đây nhá, mình sẽ test toàn bộ cái màn này cho khách nhé. Mình rất là kỹ, phải test rất là kỹ nhá. Test đi cái đường này nó không bị đứt này,
Ví dụ như nếu mà cái phím home ảo này ấy, mà nó đi đến đây mà nó bị đứt ấy, mình không kéo sang được, có nghĩa là nó đang bị lỗi cảm ứng ấy. Nhưng mà con này đây mọi người nhé, mọi người thấy này rất là mượt nhá. Đó, test rất là kỹ này mọi người. Đó. Nói chung là kể cả khi đi mua máy thì mọi người cũng phải test cái màn hình nó kỹ vào. Đấy, rất là kỹ nhá. Rồi ok nhé mọi người nhá. Thế ok chưa mọi người? À, ok nhá. Bây giờ mình sẽ tắt nguồn đi và lắp lại thay cho khách. Mình tháo ra. Cũng lắp đầy đủ các cái ốc này. Đây, sau đó mình sẽ lắp lại phím home. Phím home này mọi người làm rất là cẩn thận nhé, rất là cẩn thận, bởi vì phím home này nó mà đứt nữa không không sử dụng được vân tay, câu lại nó sẽ rất là phức tạp. Sau đó mình sẽ lắp đến loa cáp cáp cam trước. Mình sẽ lắp cáp cam trước này. Tắt đi Quỳnh. Được chưa? Đây mình sẽ lắp cáp cam trước này. Cáp cam trước mọi người phải thấy nó khớp vào đây. Tại vì cái này là cái cáp cam trước này nó có cam trước này, có cảm biến này, nên là mình phải lắp rất là chuẩn. Không thì nó sẽ lúc mà lắp vào thì nó sẽ không, cái cảm biến nó sẽ bị lỗi đấy. Sau đó mình sẽ lắp cái loa vào nhé. Đấy, lắp loa. Đấy. Quay ốc à. Cái ốc này đâu chui ra đây nhỉ? Rồi ok rồi nhé mọi người nhé. Bây giờ tiến hành lắp vào máy này. Trước khi lắp vào máy thì mọi người nhớ là mình phải bỏ cái pin ra, bỏ chân pin ra, không lắp mình trượt nó sẽ ảnh hưởng làm hỏng cái màn. Rồi lắp vào ok rồi nhá mọi người nhá. Lắp như này. Trước khi lắp cái chắn này vào thì phải mở ra và test lại màn một lần nữa để chắc chắn là màn ok mọi người nhé. Lúc này phím home vào rồi, hiển thị rất là đẹp, màn zin hiển thị rất là đẹp luôn mọi người. Lại phải test lại kỹ như lúc nãy mình test thử để mình lắp nha.
Đấy, lắp xong lắp rồi vào rồi thì mọi người sẽ phải kiểm tra lại. Nói chung là mỗi một bước lắp vào mọi người phải kiểm tra lại một lần nhé. Phải như thế, phải chắc chắn rằng màn ok, không có vấn đề gì. Đấy, không vấn đề gì. Rồi, ok chưa? Hiển thị rất đẹp luôn nhé. Rồi, bây giờ mình sẽ lắp các cái chắn chân pin này. Trước tiên lắp chắn chân pin vào này. Sau đến lắp cái chân của chắn của cái cáp connector của cái màn. Xong mọi người nhá. Đó. Giờ mình sẽ lắp vào này. Đây, sẽ lắp hoàn chỉnh nhé. Lắp hoàn chỉnh mọi người, lắp lúc lắp vào lắp mọi người cẩn thận nhé. Bất cứ một cái lỗi nào cũng có thể ảnh hưởng làm hỏng màn của khách. Đó, mọi người lúc ấn vào thì ấn nhẹ nhàng nhé, cả hai bên này ấn nhẹ nhàng trước này. Đó, sau kiểm tra đây nó có khớp không, nó có khả năng bị cập kênh hay không, mình ấn nhẹ vào. Đó, các bạn nghe thấy không, nó có tiếng. Đấy, sập phát vào luôn. Bây giờ mình sẽ lắp lại ống đít. Sau đó lại khi lắp xong hoàn chỉnh rồi nha mọi người nhé, bây giờ mình sẽ phải test lại như sau. Test lại toàn bộ. Một là cảm ứng. Đó, một là cảm ứng này, cảm ứng ok rồi nha mọi người nha. Đấy, nó màn zin thì gần như là không có vấn đề gì luôn. Khi mà lắp thay màn zin thì mọi người yên tâm, lắp phát là ăn luôn. Sau đó mình kiểm tra đến camera đây, mình kiểm tra camera trước, liên quan đến cái việc mình tháo cáp cam trước nên mình phải kiểm tra, được chưa? Kiểm tra cam trước này, rất là ok, được chưa? Đó, cam. Bây giờ mình sẽ thử đến loa xem nó có ảnh hưởng gì đến máy không, đến loa của máy không. Đây loa trong mọi người nhé, tại vì lúc nãy là mình cũng cái cụm cáp trên nó ảnh hưởng cả loa trong. Đây, khách mang đến là không có sim nên là mình phải lấy sim của mình thử. Rồi lên rồi mình gọi 900. Đây, rất là ok mọi người nhé. Xong rồi đấy, coi như xong. Đến đây coi như xong mọi người nhé. Đấy. Đây, cảm biến. Không này, cảm biến lỗi không? Cảm biến lỗi. Gọi lại, test lại. Ok, cảm biến ok mọi người nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết của video. Rồi thế nhé mọi người nhé. Mọi người cần thay màn hay là sửa chữa gì cứ qua cửa hàng Minh Hoàng Mobile mình nhé. Mình sẽ hỗ trợ và thay màn cho tất cả mọi người. Rồi, cảm ơn các bạn.